Chỉ cần bánh mì nguội và chuối thôi, một cái món bánh thơm lừng hấp dẫn luôn. Mình có thể nướng bằng lò điện hoặc là nồi chiên không dầu, trên bếp ga cũng được nữa, rất là thuận tiện mà ai ăn rồi á thì cũng phải mê. Ở đây mình có 4 ổ bánh mì nguội. 4 cái ổ bánh mì này khi mình cân lên á là nó khoảng 160 gram. Tiếp đến là 7 trái chuối. 7 trái chuối già này tương đương khoảng 1 ký. Cái mớ chuối này với mấy ổ bánh mì là Việt Nguyễn mang từ ở Đắk Nông về. Cái bữa đi lên Đắk Nông, cậu mợ sợ đói bụng trên xe đó, cái đưa cho mấy trái chuối với mấy ổ bánh mì mà mình ăn không hết, nên bây giờ còn là cái sẵn làm bánh luôn. Chuối á, thì anh chị mình có thể để nguyên trái hoặc là mình cắt ra như vậy. Mình cắt ra như vậy để lát nữa mình xay hoặc là mình dầm nó sẽ dễ hơn. Bây giờ Việt Nguyễn sử dụng cái nĩa rồi mình dầm cái chuối này ra. Mình dầm ra như vậy á thì khi sau mình làm bánh nó sẽ ngon hơn là mình xay. Nếu như anh chị mình ở Việt Nam thì mình sẽ sử dụng cái chuối xiêm. Cái chuối xiêm mình làm bánh nó sẽ ngon hơn. Còn anh chị mình ở nước ngoài á thì không có chuối xiêm, mình sử dụng cái chuối già. Tiếp đến là cái bánh mì, bây giờ mình sẽ xé vụn ra. Cái bánh mì nguội nó cũng giống như là cơm nguội vậy đó, nó tơi xốp ra vậy nè, mình làm bánh nó sẽ ngon hơn. Còn anh chị mình sử dụng cái bánh mì mới á thì nó có cái độ dẻo, nó sẽ không ngon bằng cái bánh mì nguội. Tiếp đến là 2 cái trứng gà. Trứng gà thì mình sẽ cho vô một cái tô. Bây giờ mình sẽ đánh cái phần trứng gà này lên. Mình đánh bong cái trứng gà lên, mục đích là để khi sau cái bánh nó không có bị tanh. Anh chị mình sẽ đánh mạnh tay nha. Mình đánh mạnh tay khoảng chừng 1 đến 2 phút là được. Tiếp đến mình sẽ cho vào cái phần trứng này là 80 gram đường. Nếu anh chị mình thích ngọt thì mình có thể tăng cái lượng đường này lên. Và một tí xíu muối, khoảng 1/3 muỗng cà phê muối. Tiếp theo là một ống vani. Nếu mình có vani nước á, thì anh chị mình cho vô 1 muỗng cà phê. Và bây giờ tiếp tục là khuấy lên để cái phần đường và trứng nó được tan ra hết. Khuấy lên đến khi đường nó tan ra và cái trứng nó trong là như vậy là được. Trứng gà mà nó trong như vậy á thì khi mình làm bánh nó sẽ không bị tanh. Trứng và đường đã khuấy rồi, bây giờ anh chị mình cho hết vào trong cái phần chuối này luôn. Tiếp theo là mình sử dụng thêm 50 gram bơ. Ở đây Việt Nguyễn sử dụng cái bơ Tường An. Anh chị mình có bơ lạc á, thì mình cho vô, còn không có thì cứ sử dụng bơ Tường An cũng được. Bây giờ tiếp tục lại khuấy lên để cái bơ nó được tan hết vào trong chuối. 4 cái ổ bánh mì mà nãy mình xé vụn rồi á, bây giờ anh chị mình cho hết vô. Tiếp theo Việt Nguyễn sẽ sử dụng là 350 ml nước cốt dừa. Mình sẽ cho vô từ từ. Bây giờ mình sẽ chế vô khoảng chừng 250 ml thôi. Mình chế vô từ từ để mình kiểm tra xem là cái bột nó vừa chưa. Nếu nó còn khô á thì mình sẽ cho vô tiếp. Việt Nguyễn thấy cái bột nó còn khô nên bây giờ mình cho vô hết luôn. Nếu anh chị mình không sử dụng cái nước cốt dừa tươi thì mình có thể sử dụng cái nước cốt dừa lon cũng được. Việt Nguyễn thấy á, nếu như mình không sử dụng cái nước cốt dừa thì anh chị mình có thể sử dụng cái sữa nguyên kem Whipping Cream á, nó cũng rất là béo. Còn nếu như anh chị mình không dùng trứng á, thì mình có thể bỏ trứng ra rồi mình thế vô là 50 gram bột mì nha. Và cuối cùng là mình cho vô đây tí xíu bột nổi, khoảng 1/3 muỗng cà phê bột nổi. Không có bột nổi thì mình có thể dùng men làm bánh mì hoặc là bột baking soda cũng được.
Bây giờ tiếp tục mình trộn lên để cái bột nổi cho nó đều, rồi sau đó anh chị mình đi nướng thôi. Cái món bánh này rất là dễ làm, ai làm cũng sẽ thành công ngay lần đầu tiên. Nó có rất là nhiều cách để nướng. Thứ nhất là mình có thể nướng bằng chảo nè, rồi trên bếp ga. Thứ hai là anh chị mình có thể cho vào cái nồi chiên không dầu. Và thứ ba thì mình có thể nướng trên cái lò điện. Khuôn trước khi nướng anh chị mình trét miếng bơ vô. Mình có thể sử dụng mấy cái chén giấy bạc này hoặc là cái khuôn nhôm cũng được, nhưng tất cả đều phải trét bơ lên nha. Bây giờ mình sẽ cho bột vô từng cái chén bạc này. Nhớ là mình chia cho nó đều ra hết nha. Chia bột nó đều hết rồi, bây giờ anh cho mình lấy cái sạn nè. Mình làm cho cái bề mặt ở bên trên cho nó đẹp, nó láng vậy nè. Đến khi cái bánh nó phồng lên nó sẽ đẹp hơn. Làm cái món bánh chuối này rất là đơn giản và dễ dàng, mà khi ăn là ghiền luôn. Để cái bề mặt bánh nó không bị khô trong quá trình mình nướng á, thì ở bên trên mình sẽ quét một cái lớp bơ lên. Quét lên cái lớp bơ khi sao bánh nó mướt, nó không có khô. Trước khi nướng bánh, anh chị mình nhớ là mở lò lên trước 10 phút để cái lò nó nóng rồi mình sẽ cho bánh vô. Nhiệt độ để nướng là 200 độ C, 2 lửa, lửa trên và lửa dưới. Thời gian bánh nó vàng và chín là 60 phút, thì nó cũng tùy theo từng cái nhiệt độ của cái lò. Thời gian nướng bánh là 60 phút, bây giờ bánh nó cũng vàng và chín rồi. Mở ra một cái thôi, thơm bát ngát bạc ngàn luôn, quá chừng là thơm. Cái bánh chuối này nó phải thật là nguội thì mình ăn nó mới ngon. Anh cho mình chờ cho cái bánh nó nguội rồi mình mới lấy ra nha. Nếu như mình để trong ngăn mát tủ lạnh thì mình ăn nó lại càng ngon hơn nữa. Cái bánh chuối nó lạnh lạnh mình ăn vô nó béo mà nó ngọt, nó rất là ngon. Lúc nào mà ở nhà có bánh mì nguội nè, rồi có chuối nữa, cô chú anh chị mình làm cái món bánh này nè, Việt Nguyễn bảo đảm luôn, ăn là ghiền. Nếu mà mình sử dụng cái chuối sứ á, thì cái phần ở bên trong này nó rất là đỏ. Còn cái chuối già thì nó không có đỏ bằng như cái chuối sứ. Việt Nguyễn mời anh chị mình cùng dùng cái món bánh chuối nướng với Việt Nguyễn nha. Độ ngọt vừa phải, bánh thì rất là béo, ngon lắm. Bảo đảm luôn, cái bánh chuối này mà ăn hoài là không bao giờ ngán. Chỉ cần có bánh mì nguội và chuối thôi là mình đã có một cái món bánh thơm lừng và hấp dẫn. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.